Bahrain, small Arab state situated in a bay on the southwestern coast of the Persian Gulf. It is an archipelago consisting of Bahrain Island and some 30 smaller islands. Its name is from the Arabic term al-Bahrain, meaning two seas. Located in one of the world's chief oil-producing regions, Bahrain itself has only small stores of petroleum. Instead, its economy has long relied on processing crude oil from neighboring countries, and more recently the financial, commercial services, and communications sectors have grown markedly, as has tourism. The country's chief city, port, and capital, Manama Al-Manama, is located on the northeastern tip of Bahrain Island. A strikingly modern city, Manama is relaxed and cosmopolitan and is a favorite destination for visitors from neighboring Saudi Arabia. On weekends, crowds of Saudis converge on the city to enjoy its restaurants and bars. Yet the people of Bahrain remain conservative in their lifeways. This sentiment is enshrined in the country's constitution, which affirms that the family is the cornerstone of society, the strength of which lies in religion, ethics, and patriotism. Bahrain is renowned for its verdant groves of date palms. Since ancient times it has been an entrepot for trade and a source of natural resources for the surrounding area. Bahrain Island is widely believed to be the site of the ancient kingdom of Dilmun, a commercial center that traded with ancient Sumer. It has been settled and colonized by various groups, including the Khalifa family, Al-Khalifa, a native Arab dynasty that has ruled Bahrain since the late 18th century. Recognizing the island's strategic importance, the Khalifa have opened Bahrain's port facilities to the naval fleets of foreign countries, including the United States. Bahrain is renowned for its verdant groves of date palms. Since ancient times it has been an entrepot for trade and a source of natural resources for the surrounding area. Bahrain Island is widely believed to be the site of the ancient kingdom of Dilmun, a commercial center that traded with ancient Sumer. It has been settled and colonized by various groups, including the Khalifa family, Al-Khalifa, a native Arab dynasty that has ruled Bahrain since the late 18th century. Recognizing the island's strategic importance, the Khalifa have opened Bahrain's port facilities to the naval fleets of foreign countries, including the United States. The state consists of two separate groups of islands, which together extend about 30 miles 50 kilometers from north to south and 10 miles 16 kilometers from east to west. The island of Bahrain accounts for 7/8 of the country's total land area and is surrounded by smaller islands. Two of these, Al-Mu, Iraq and Sitra, both to the northeast, are joined to Bahrain Island by causeways that have facilitated residential and industrial development. Other islands in the group are Nabi, Ali, Al-Mu, Ahmadiyya, El, Aban, Al-Nasan, linked by the King Fahd Causeway, and Jeddah. The second group consists of the Al-Wara Islands, which are situated near the coast of Qatar, about 12 miles 19 kilometers southeast of Bahrain Island. A dispute with Qatar over ownership of the islands was resolved in 2001, when the International Court of Justice awarded them to Bahrain. Small and rocky, they are inhabited by only a few fishermen and quarry workers, but they are believed to hold petroleum and natural gas reserves. While the small islands in both groups are rocky and low-lying, rising only a few feet above sea level, the main island is more varied in appearance. Geologically, the island consists of gently folded layers of sedimentary rocks, limestones, sandstones, and marls, loose clay, sand, or silt formed during the Cretaceous, Paleogene, and Neogene periods, i.e., from about 145 to 2.6 million years ago. The central region is rocky and barren, rising to 440 feet (134 meters) above sea level at Al-Duhan Hill, Jabal Al-Duhan, the country's highest point. The southern and western lowlands consist of a bleak sandy plain with some salt marshes, while the northern and northwestern coasts afford a striking contrast, forming a narrow belt of date palms and vegetable gardens irrigated from prolific springs and wells that tap artesian water.
The source of this water is precipitation on the western mountains of Saudi Arabia. The abundance of fresh water has provided Bahrain with fertile land, from which it gained importance historically as a harbor and trading center in the Persian Gulf. Economic developments and population growth have outstripped the available artesian water in the country, and some 3/5 of the water used now comes from seawater desalination plants powered by natural gas. Bahrain, một quốc gia Ả Rập nhỏ nằm trong một vịnh trên bờ biển phía tây nam của vịnh Ba Tư. Nó là một quần đảo bao gồm đảo Bahrain và khoảng 30 hòn đảo nhỏ hơn. Tên của nó là từ thuật ngữ tiếng Ả Rập Al-Bahrain, có nghĩa là hai biển, nằm ở một trong những khu vực sản xuất dầu lớn nhất thế giới. Bahrain chỉ có các cửa hàng xăng dầu nhỏ thay vào đó. Nền kinh tế của nó lâu nay phụ thuộc vào chế biến dầu thô từ các nước láng giềng, và gần đây các lĩnh vực tài chính, dịch vụ thương mại và truyền thông đã phát triển rõ rệt cũng như du lịch. Thành phố cảng và thủ đô chính của đất nước, Manama Al-Manama, nằm ở mũi đông bắc của đảo Bahrain, một thành phố hiện đại nổi bật. Manama thoải mái và mang tính quốc tế và là điểm đến yêu thích của du khách từ các nước láng giềng Ả Rập Xê Út vào cuối tuần. Đám đông người Ả Rập Xê Út tụ tập về thành phố để thưởng thức các nhà hàng và quán bar, tuy nhiên, người dân Bahrain vẫn bảo thủ trong lối sống của họ. Tình cảm này được ghi trong hiến pháp của đất nước, trong đó khẳng định rằng gia đình là nền tảng của xã hội, sức mạnh của nó nằm ở tôn giáo, đạo đức và lòng yêu nước. Bahrain nổi tiếng với những lùm cây trà là xanh tươi, từ thời cổ đại nó đã là một trung chuyển thương mại và là nguồn cung cấp tài nguyên thiên nhiên cho khu vực xung quanh. Đảo Bahrain được nhiều người tin rằng là địa điểm của vương quốc cổ đại Blue Moon, một trung tâm thương mại giao thương với người Sumer cổ đại. Nó đã được định cư và thuộc địa bởi các nhóm khác nhau, bao gồm gia đình Khalifa al-Khalifa, một triều đại Ả Rập bản địa đã cai trị Bahrain từ cuối thế kỷ 18, nhận thức được tầm quan trọng chiến lược của quần đảo. Khalifa đã mở các cơ sở cảng của Bahrain cho các hạm đội hải quân nước ngoài, bao gồm cả Hoa Kỳ. Bahrain nổi tiếng với những lùm cây trà là xanh tươi. Từ thời cổ đại nó đã là một trung chuyển thương mại và là nguồn cung cấp tài nguyên thiên nhiên cho khu vực xung quanh. Đảo Bahrain được nhiều người tin rằng là địa điểm của vương quốc cổ đại Blue Moon, một trung tâm thương mại giao thương với người Sumer cổ đại. Nó đã được định cư và thuộc địa bởi nhiều nhóm khác nhau, bao gồm cả gia đình Khalifa al-Khalifa, một triều đại Ả Rập bản địa đã cai trị Bahrain từ cuối thế kỷ 18, nhận thức được tầm quan trọng chiến lược của quần đảo. Khalifa đã mở các cơ sở cảng của Bahrain cho các hạm đội hải quân nước ngoài, bao gồm cả Hoa Kỳ. Nhà nước bao gồm hai nhóm riêng biệt của hòn đảo, mà cùng nhau kéo dài khoảng 30 dặm 50 km từ Bắc xuống Nam và 10 dặm 16 km từ Đông sang Tây. Đảo Bahrain chiếm 7/8 tổng diện tích đất liền của đất nước và được bao quanh bởi các đảo nhỏ hơn. Hai trong số này, Anmu, Urequi và Sicher, đều ở phía đông bắc, được nối với đảo Bahrain bằng những con đường đắp cao tạo điều kiện thuận lợi cho việc phát triển khu dân cư và công nghiệp. Các đảo khác trong nhóm là Nabi, Ali, Anmu, Ahmadiyya, Amman, Abban, Amanna, San, được liên kết bởi King Fahd Causeway, và Zider. Nhóm thứ hai bao gồm các Island, được nằm gần bờ biển của Qatar, khoảng 12 dặm 19 km về phía đông nam của đảo Bahrain. Tranh chấp với Qatar về quyền sở hữu quần đảo đã được giải quyết vào năm 2001 khi Tòa án Công lý Quốc tế trao chúng cho Bahrain. Nhỏ và nhiều đá, chúng chỉ là nơi sinh sống của một số ngư dân và công nhân khai thác đá, nhưng chúng được cho là trữ lượng dầu mỏ và khí đốt tự nhiên. Trong khi các đảo nhỏ ở cả hai nhóm đều là đá phà trũng, chỉ cao hơn mực nước biển vài feet, thì đảo chính có hình dáng đa dạng hơn. Về mặt địa chất, hòn đảo bao gồm các lớp đá trầm tích uốn nếp nhẹ, đá vôi, đá cát và đá mao. Đất sét rời, cát hoặc phù sa, được hình thành trong các kỷ crater Paleogen và Neogen, tức là từ khoảng 145 đến 2,6 triệu năm trước. Khu vực trung tâm nhiều đá và cằn cỗi.
cao tới 440 feet 134 mét so với mực nước biển tại đồi Anjukhan, Jabal Anjukhan, điểm cao nhất của đất nước. Các vùng đất thấp phía nam và phía tây bao gồm một đồng bằng cát trắng với một số đầm lầy muối, trong khi các bờ biển phía bắc và tây bắc tạo nên sự tương phản nổi bật, tạo thành một vành đai hẹp gồm cây trà là và các vườn rau được tưới từ các suối và giếng khai thác nước artesian. Nguồn nước này là lượng mưa trên vùng núi phía tây của Ả Rập Saudi. Nguồn nước ngọt dồi dào đã cung cấp cho Bahrain một vùng đất màu mỡ, từ đó nó trở nên quan trọng trong lịch sử như một bến cảng và trung tâm thương mại ở vịnh Ba Tư. Sự phát triển kinh tế và gia tăng dân số đã vượt xa nguồn nước artesian sẵn có trong nước. Và khoảng 3/5 lượng nước được sử dụng hiện nay là từ các nhà máy khử mặn nước biển chạy bằng khí tự nhiên.